Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương với gia vị quen thuộc là sốt nước mắm cùng với mề gà. Hôm nay mình chia sẻ cùng các bạn một món ăn thơm ngon để đổi vị cho bữa cơm hàng ngày. Nào mời các bạn cùng vào bếp với mình nhé. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đây là 600g mề gà. Ở đây mề gà nhỏ như vậy chứ không được to như mề gà ở Việt Nam nha. Nếu được mề gà to hơn và tươi hơn thì làm món này rất ngon đó các bạn. Có gì mình dùng đó vậy ha. Mề gà mua về đó các bạn rửa với muối, sau đó mình rửa lại với nước cho sạch. Bây giờ mình sẽ cắt mề gà ra làm đôi nè. Mề gà nào nhỏ thì mình để nguyên cũng được ha các bạn. Bước kế tiếp mình cho mề gà vào thố và cho vào một chai bia, ngâm ngập bia nha. Nếu không ngập bia thì mình chịu khó trộn trở mề gà cho ngấm đều bia nha các bạn. Bia sẽ giúp mề giòn và khử đi mùi tanh rất tốt. Mình sẽ ngâm khoảng từ 10 đến 15 phút ha. Trong khi chờ, mình sẽ sơ chế nguyên liệu thơm. Băm nhỏ khoảng 4 đến 5 tép tỏi để làm sốt ha. Thêm 2 lát gừng để chút nữa mình ướp cho thơm. Dùng 2 đến 3 gốc hành lá nè, đập dập ra và cắt nhỏ. Sau 15 phút ngâm bia thì giờ mình đổ ra cho ráo nước nè. Mình dùng cái gốc hành và vài tép hành bóp cho dập ra. Thêm một ít gừng cắt nhỏ lúc nãy đó. Mình dùng tay bóp đều cho gà thấm nước thơm từ hành và gừng khoảng 2 phút nha. Cho vào đây nửa muỗng canh nước tương, bột ớt paprika, sau đó mình nhặt bỏ hành và gừng ra rồi tiếp tục cho vào một muỗng canh bột chiên giòn. Áo sơ bề mặt của mề để chiên không bị văng dầu đó các bạn. Cho dầu vào chảo nhiều một chút, dầu nóng già, thử thấy sôi mạnh xung quanh đũa thì mình cho mề gà vào chiên nè. Chiên khoảng 2 phút, các bạn đảo nhẹ và tiếp tục chiên cho đến khi thấy mề gà vàng ha. Thời gian chiên khoảng từ 5 đến 6 phút là được nha. Một lưu ý nhỏ là nếu chiên với số lượng nhiều, các bạn nên chiên từng phần nhỏ, nhiệt đủ sẽ giúp mề gà chín nhanh mà không bị ngấm dầu. Như số lượng 600g mề gà của mình, đúng ra nên phân ra làm 2 lần chiên. Mề gà đã được rồi nè, mình vớt ra cho ráo dầu ha. Chiên như vậy là dùng được rồi các bạn. Nếu mà các bạn không thích áo sốt thì có thể chấm với muối tiêu chanh hoặc là nước tương. Còn mình thì làm để ăn cơm, nên bây giờ mình sẽ áo thêm sốt nước mắm để ăn với cơm cũng hấp dẫn lắm. Cho vào chảo một muỗng canh dầu. Cho nửa muỗng canh hành tỏi băm vào, phi lên cho thơm. Khi tỏi săn lại và chuyển màu thì mình nhanh tay cho hỗn hợp sốt vào nha. Và mình pha sốt luôn, gồm có một muỗng canh vung nước mắm, một muỗng canh đường, một muỗng canh tương ớt. Khuấy đều lên. Hạ lửa nhỏ cho sốt sôi nhẹ. Mình cho mề gà đã chiên vào luôn. Đảo đều cho mề gà áo hết lượng sốt. Bạn có thể cho thêm một ít ớt cắt khoanh cho món ăn thêm đẹp mắt và hấp dẫn ha. Vậy là món ăn đã hoàn thành rồi đó. Mình cho ra đĩa và dùng cơm thôi các bạn ơi. Mề gà thơm phức sốt nước mắm, giòn giòn thật là hấp dẫn phải không? Vị mặn ngọt vừa vặn, đậm đà, ăn cùng với cơm trắng thì không thể chê vào đâu được. Nếu muốn bạn cũng có thể nhấm nháp món này như một món ăn vặt hấp dẫn. Chúc các bạn có bữa cơm thật ngon và ấm áp bên gia đình thân yêu của mình nhé.
Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!